Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi đang ở trong phòng làm việc của mẹ, tìm thấy một cuốn sách hướng dẫn nuôi con. Nhưng nội dung bên trong khiến tôi sợ rợn cả tóc gáy. Quy tắc nuôi con 1. Nếu trẻ gặp khó khăn khi bú, vui lòng kịp thời điều chỉnh tư thế. Chú giải, máu và các bộ phận cơ thể em bé không thể tiêu hóa được. Nguyên tắc 2, nếu em bé luôn khóc thì hãy ôm từ dưới cánh tay và an ủi. Hãy nhớ rằng phải ôm phần đầu và cơ thể cùng lúc, không thể nhấc mỗi phần đầu. Khi tìm thấy cuốn sổ tay này, tôi vừa đi học về, mấy chữ lớn trên trang bìa đã thu hút tôi. Hướng dẫn nuôi dạy trẻ sơ sinh. Mẹ vừa sinh em gái năm ngoái. Không có gì ngạc nhiên khi có loại sách nuôi dạy con cái này. Chỉ là trang bên trong của cuốn sổ tay này bị ố vàng, bìa thậm chí còn bị hư hỏng một chút. Nhìn thế nào cũng không giống là mới mua về. Với sự thúc đẩy của sự tò mò, tôi lật xem nội dung bên trong. Chỉ thấy trên trang giấy viết: trẻ sơ sinh là phương tiện mang gen di truyền quan trọng nhất. Vui lòng làm theo hướng dẫn một cách cẩn thận. Nếu như có bất kỳ sáu phạm nào đối với hướng dẫn này, các biện pháp trừng phạt sẽ được áp dụng sau khi ủy ban xem xét. Điều này khiến tôi càng thêm tò mò. Tại sao nuôi trẻ sơ sinh còn phải lập ra một ủy ban? Tôi lập tức lật sang trang thứ 2. Thế nhưng khi tôi đọc nội dung bên trong, tôi sợ đến nỗi tóc dựng đứng, mồ hôi chảy ròng ròng. Quy tắc thứ nhất chăm sóc trẻ sơ sinh. Nếu trẻ gặp khó khăn khi bú, vui lòng kịp thời điều chỉnh tư thế. Chú ý, máu và các bộ phận cơ thể em bé không thể tiêu hóa được. Nguyên tắc thứ 2, nếu em bé luôn khóc thì hãy ôm từ dưới cánh tay và an ủi. Hãy nhớ rằng phải ôm phần đầu và cơ thể cùng lúc, không thể nhấc mỗi phần đầu. Phần nguyên tắc thì dùng phông chữ in, nhưng phần bình luận được viết tay bằng bút đỏ. Tôi nghiêm túc nhận dạng nét chữ, chắc là do mẹ tôi viết. Tôi cảm thấy như cả đầu mình sắp nổ tung. Trong sách hướng dẫn này có hàng trăm phương pháp phòng ngừa. Đằng sau mỗi nguyên tắc đều có chú thích được viết ngay ngắn của mẹ tôi, giống như là một cuốn sách ghi lại những lỗi sai của học bá vậy. Nhưng nội dung lại vô lý như vậy. Giống như người viết cuốn sổ tay này hoàn toàn không quen thuộc với cấu trúc con người. Chẳng lẽ mẹ tôi không phải con người? Tôi bị suy nghĩ đột ngột này làm cho sợ hãi. Đang muốn tìm một suy nghĩ khác thì đột nhiên bên ngoài vang lên tiếng mở cửa. Sau đó là tiếng xe đầy trẻ em và tiếng bi bô của em gái. Có lẽ là nhìn thấy giày thể thao của tôi ở ngoài cửa. Mẹ tôi hét lên một câu: Lạc Lạc, con về rồi đấy à? Nghe thấy giọng nói này, tôi đứng im tại chỗ. Mẹ tôi vẫn đang gọi tên tôi. Bước chân cũng chậm rãi tiến đến gần phòng sách. Lạc Lạc, con đang ở trong phòng sách sao? Một giây trước khi cánh cửa mở ra, tôi vội vàng nhét cuốn sách hướng dẫn vào trong cặp. Sau đó tùy tiện lấy ra một quyển sách bài tập đặt lên trên bàn. Sau khi cánh cửa mở ra, mẹ tôi ngó đầu vào nhìn tôi. Tôi mỉm cười với mẹ tôi. Mẹ về rồi à? Nhưng bà ấy không để ý đến tôi, mà đưa mắt nhìn phòng sách một lượt. Ánh mắt cuối cùng là ở trên mặt bàn. Nụ cười của tôi hơi cứng lại, trong tay nắm chặt cuốn sách, trong lòng thì run lên bần bật. Nhưng giây tiếp theo, mẹ tôi lạnh lùng tiến lại sờ vào chiếc máy tính trên mặt bàn. Sau đó liếc nhìn tôi một cái và nói: ngoan đó, không lén chơi máy tính. Giọng nói và biểu cảm đều giống như bình thường. Điều này khiến tôi thở phào nhẹ nhõm, cố gắng giả vờ bình tĩnh lắc cuốn sách bài tập trong tay. Con không chơi, con vẫn đang làm bài tập. Mà lúc này ngoài cửa đột nhiên vang lên tiếng khóc dữ dội. Là em gái tôi khóc, Đoàn Đoàn. Ôi hỏng rồi. Mẹ tôi thì thầm, cùng mẹ nhanh ra khỏi phòng sách. Nhìn qua khe cửa, Đoàn Đoàn ngồi một mình trong xe đẩy đang khóc. Mẹ tiến lên muốn ôm Đoàn Đoàn lên. Nhưng bàn tay mẹ đưa ra lại tiến thẳng đến hai bên tai của Đoàn Đoàn. Giống như là muốn nhấc đầu của Đoàn Đoàn lên vậy. Điều này khiến tôi không khỏi không rùng mình. Trong đầu tôi lập tức hiện lên nội dung trong cuốn sách hướng dẫn. Đầu và cơ thể con người là đồng thời, không thể nhấc mỗi phần đầu. Không kịp suy nghĩ, tôi ngay lập tức lên tiếng ngăn cản. Mẹ, không thể ôm đầu, phải ôm từ nách. Vừa nói dứt lời, bóng lưng của mẹ đột nhiên đứng sững lại. Nhưng chỉ trong giây lát, bà nhanh chóng điều chỉnh tư thế ôm em gái từ dưới nách lên. Mặc dù chỉ có một khoảnh khắc, nhưng tôi chắc chắn mình không nhìn nhầm. Động tác của bà và phần mô tả trong cuốn sách giống y hệt. Những chú thích đó của nhiên là do mẹ tôi viết. Ánh nắng ngoài cửa sổ chiếu vào mẹ và Đoàn Đoàn trông thật ấm áp và yêu thương. Nhưng hình ảnh hài hòa này lại khiến tôi cảm thấy rùng mình. Tôi vừa định quay đi và chạy về phòng, mẹ tôi đột nhiên gọi tôi. Lạc Lạc, chờ một chút. Tôi quay lại nhìn vào mắt bà. Trong đôi mắt quen thuộc đó lại mang một chút gì đó kỳ lạ. Bà vừa muốn hỏi tôi vừa rồi có phải đã thấy gì trong phòng sách không? Nhưng vẫn chưa nói xong, cánh cửa đột nhiên lại mở ra. Là bố đi làm về. Vừa bước vào nhà, ông nhìn chúng tôi với vẻ mặt đầy nghi hoặc. Ba mẹ con làm gì ở đây vậy? Tôi dường như bắt được phao cứu sinh vậy.
Tôi chạy lại trước mặt bố, ông chầm lấy ông. Ông nhẹ nhàng xoa đầu tôi. Hôm nay là mặt trời mọc ở phía tây rồi. Tôi cười ngượng ngùng, lén đưa ánh mắt nhìn về phía mẹ. Mẹ không nói gì, quay người đưa Đoàn Đoàn về phòng ngủ. Lúc ăn tối, một bên tôi đang nghĩ rốt cuộc có phải là mẹ của tôi không? Một bên cẩn thận quan sát bà ấy. Cho dù đó là hành động hay lời nói, đều không có gì khác thường cả. Tôi thậm chí đã từng nghi ngờ liệu đây có phải là ảo giác của chính mình không? Nhưng sách hướng dẫn trong gặp lại thực tế như vậy, mẹ thực sự có vấn đề. Để tránh giao tiếp với mẹ, tôi tắt đèn sớm và đi ngủ. Nhưng thế nào cũng không ngủ được. Một số ký ức mơ hồ hiện lên trong tâm trí. Khi còn nhỏ, bà nội không thích mẹ, luôn phàn nàn với bố rằng mẹ không có dáng vẻ của người làm mẹ, thậm chí thường xuyên chửi bới mẹ tôi. Việc này khiến tôi ghét bà nội từ khi còn nhỏ. Trong ký ức, bà nội luôn là hình tượng mẹ chồng độc ác trong sách giáo khoa. Nhưng lúc này, tôi lại đột nhiên nhớ tới lời bà nội chỉ trích mẹ. Con lấy vợ kiểu gì vậy, tắm cho trẻ bằng nước sôi. Nếu mẹ không nhìn thấy thì Lạc Lạc bị bỏng chết rồi. Mẹ nghĩ nó chỉ muốn gia đình chúng ta tuyệt hậu. Tắm bằng nước sôi ư? Nhớ lại nội dung trong cuốn sách, tôi nhớ có một điều như này. Quy tắc chăm sóc trẻ thứ 11. Cách mỗi ngày hoặc 2 ngày nên tắm cho trẻ sơ sinh. Hãy nhớ rằng, con người không thể chịu được nhiệt độ cao, không thể dùng nước sôi. Cái này còn cố ý được mẹ tô đậm. Nghĩ tới đây, tôi run rẩy sờ vào vết sẹo trên tay. Bởi vì vết sẹo này, tôi bị không ít các bạn nhỏ ở trường mẫu giáo cười nhạo. Lúc đó tôi còn hỏi mẹ. Bà ấy nói tôi lúc nhỏ hay nghịch ngợm, làm đổ cốc nước nóng. Bây giờ nghĩ lại thì có lẽ không phải. Như bà tôi đã nói, là mẹ dùng nước sôi tắm cho tôi nên bị bỏng. Và cũng chính vì sai lầm này, bà ấy mới đặc biệt tô đậm trên cuốn sổ tay nhắc nhở bản thân không được tái phạm. Con người có tắm bằng nước sôi sao? Mẹ rốt cuộc là thế nào vậy? Tôi cảm thấy toàn thân mình đang run rẩy. Thế nhưng lúc tôi tiếp tục nhớ về những chuyện xảy ra hồi còn nhỏ. Ở cửa đột nhiên có tiếng động, tiếng mở cửa lặng lẽ. Chỉ thấy một bóng người màu đen lặng lẽ đi vào trong phòng tôi. Là mẹ sao? Mẹ rốt cuộc muốn làm gì? Tôi không kịp nghĩ nhiều mà lập tức nhắm mắt lại giả vờ ngủ. May mà cái bóng đó không đến gần tôi mà chỉ đi một vòng quanh phòng. Sau đó lại nhẹ nhàng rời khỏi phòng. Tôi giữ tư thế giả vờ ngủ một hồi lâu. Cho đến khi xác nhận thực sự không còn tiếng động nữa, tôi mới nhẹ nhàng xuống giường lật xem cặp sách. Quả nhiên cuốn sách hướng dẫn trong cặp sách đã biến mất. Chẳng lẽ là bị mẹ phát hiện rồi sao? Tôi cảm thấy da đầu tê dại, đầu óc trống rỗng. Trong bóng tối, hai tay tôi ôm đầu buộc bản thân mình bình tĩnh lại. Nếu tất cả đều là sự thật, vậy thì mẹ căn bản không phải là con người. Vậy bà ấy sẽ là gì đây? Người giả mạo ư? Nhưng nếu là người giả thì làm sao có thể sinh ra tôi và em gái chứ? Tại sao lại nuôi lớn chúng tôi? Ai đã đưa cho bà ấy cuốn sổ tay đó? Với những nghi ngờ trong lòng, tôi quyết định lén vào phòng sách của mẹ lần nữa. Sách hướng dẫn được tìm thấy ở đó, chắc chắn có nhiều manh mối hơn. Tôi dùng đèn pin của điện thoại di động để soi, cẩn thận nhìn kệ sách. Nhưng trên đó hầu hết đều là sách của bố. Về cơ bản đều là về thiên văn học, thần thoại và truyền thuyết. Tìm kiếm hồi lâu không có thu hoạch gì. Nhưng ngay khi tôi muốn từ bỏ thì lại nhìn thấy chiếc két sắt ở dưới bàn làm việc. Cái két đó là của mẹ. Bà ấy từng nói bên trong để cất những thứ quan trọng và giấy tờ bất động sản. Khi nghĩ đến những thứ quan trọng, tôi ngay lập tức ngồi xuống và bắt đầu thử nhập mật khẩu. Đầu tiên tôi nhập ngày sinh của mẹ tôi, không đúng. Lại thử ngày sinh nhật của bố nhưng vẫn sai. Lúc này lòng bàn tay tôi đã bắt đầu đổ mồ hôi. Nếu sai một lần nữa thì két sắt sẽ bị khóa trong 1 tiếng đồng hồ. Tôi do dự một chút. Lần này nhập ngày sinh của tôi. Một tiếng ting vang lên, cửa két sắt mở ra. Mật khẩu là sinh nhật tôi. Trong lòng tôi như có một sự an ủi nhẹ. Đồng thời cũng sinh ra một chút áy náy. Điều này cho thấy mẹ tôi yêu tôi. Những suy đoán của tôi về mẹ có phải quá hoang đường rồi không? Nhưng khi tôi nhìn thấy những gì trong tủ, cảm giác tội lỗi này đã biến mất trong nháy mắt. Sổ tay ngoại hình con người. Con người chỉ có 2 mắt, 1 mũi và 1 miệng. Vui lòng không mang thêm nội tạng để tránh khiến con người hoảng loạn. Hướng dẫn chế độ ăn uống của con người. Con người có thể ăn hầu hết các sinh vật, nhưng bản thân con người không thể ăn được. Hãy ghi nhớ các đặc trưng trong hướng dẫn sử dụng ngoại hình của con người để tránh ăn thịt người. Sổ tay sinh sản của con người được chia thành đàn ông và phụ nữ. Chỉ có sự kết hợp của cả hai mới có thể sinh sản. Hãy nhờ giới tính của mình, đừng giao phối với người đồng tính. Nhưng cuốn sổ tay kỳ lạ như thế này lại lấp đầy toàn bộ két sắt. Tôi nhanh chóng lật xem, mồ hôi không ngừng đổ ra nhỏ giọt từ trên trán. Nhưng lúc này, ngoài cửa đột nhiên có tiếng động. Lạc Lạc, con đang làm gì vậy? Giọng nói đột ngột khiến tôi vô vùng sợ hãi, ngay lập tức lên tới đỉnh điểm.
Nhưng may mắn là giọng nói đó là của bố. Nhìn cuốn sổ tay trong két sắt, tim tôi đập như trống gõ. Phải làm sao đây? Có nên nói tất cả với bố không? Ông ấy có tin lời tôi nói không? Lạc lạc, tiếng nói ngoài cửa càng lúc càng khẩn trương, đồng thời cũng có tiếng tay nắm cửa sai. Không kịp nghĩ nhiều nữa, tôi đóng cửa két sắt lại. Lúc này cánh cửa phòng làm việc mở ra, bố bước vào trong. Ông ấy sững sờ nhìn tôi, sau đó vỗ vào vai tôi. Tại sao con còn chưa ngủ, vào phòng sách làm gì vậy? Trong bóng tối, tôi không nhìn rõ biểu cảm của bố, càng không biết phải giải thích hành xáo của mình như thế nào. Chỉ có thể cười nhẹ một cái nói mình không ngủ được. Nhưng mong đợi bố cũng không gặng hỏi tôi nhiều. Ông đưa tôi về phòng ngủ, còn đem cho tôi một cốc sữa. Uống xong thì ngủ sớm đi. Em ghi tôi đã cho tôi uống sữa trước khi ngủ thế này đã vô số lần rồi, nhưng đây là lần đầu tiên bố làm. Nhìn miệng cốc bốc hơi nóng, trong lòng tôi không còn cảm giác sợ hãi nữa. Nếu mẹ thật sự không phải là con người, bố tôi đã sống với bà ấy nhiều năm như vậy, chẳng lẽ không phát hiện ra sao? Bà nội có thể phát hiện ra điều bất ổn, ông ấy lại thật sự không biết gì cả. Hơn nữa không biết có phải là ảo giác của tôi không? Lúc vừa rời khỏi phòng làm việc, tôi luôn cảm nhận được đôi mắt của bố đang hướng về chiếc két sắt. Khiến tôi càng nghĩ, tôi càng cảm thấy sợ hãi. Nhân lúc bố giúp tôi sắp xếp chăn gối, tôi nhanh chóng đổ cả cốc sữa vào chậu hoa. Bố quay lại thì thấy cốc sữa đã hết, hài lòng gật đầu. Chỉ nói với tôi một câu là không được thức khuya rồi liền đi ra. Sau tiếng đóng cửa, tôi lập tức bật dậy khỏi giường. Từ trong túi rút ra một cuốn sách nhỏ. Đây là cái tôi vừa tìm thấy ở dưới đáy két. Khác với các cuốn khác, bìa của nó là da cứng màu đen, trông hơi giống nhật ký. Trên đó có mấy chữ viết tay, nhật ký sinh sản. Đây là ghi chú của mẹ. Tim tôi đập thình thịch, run rẩy mở cuốn nhật ký ra. Ngày 20 tháng 5 năm 2004, đây là lần đầu tiên tôi có thai, chỉ số phôi rất thấp. Ngày 14 tháng 3 năm 2005, em bé anh chào đời, giới tính nam. Ngày 13 tháng 3 năm 2006, nghi lễ kế thừa đã được chuẩn bị sẵn sàng. Ngày 14 tháng 3 năm 2006, kế thừa thất bại, phá bỏ em bé anh. Ngày 9 tháng 8 năm 2007, lần thứ 2 mang thai, chỉ số cũng vẫn rất thấp. Ngày 2 tháng 6 năm 2008, em bé Bi chào đời, giới tính nữ. Ngày 1 tháng 6 năm 2009, nghi lễ kế thừa đã được chuẩn bị sẵn sàng. Ngày 2 tháng 6 năm 2009, kế thừa thất bại. Em bé Bi tạm thời không phá bỏ, giữ lại tiếp tục quan sát. Ngày 2 tháng 6 năm 2008 là sinh nhật tôi, rõ ràng tôi chính là em bé Bi. Vậy còn em bé anh đâu chứ? Cái gọi là phá bỏ có nghĩa là gì? Tôi cố gắng nhớ lại quá khứ. Mơ hồ nhớ khi còn nhỏ bà nội hình như đã từng nhắc đến. Trước khi tôi được sinh ra, có một người anh trai, đáng tiếc là vào sinh nhật đầu tiên đã mất tích rồi. Đây cũng từng là một bằng chứng lớn để bà nội chỉ trích mẹ cho việc trông con không tốt. Anh trai đó chính là em bé anh. Và bây giờ có vẻ như anh trai tôi không mất tích như mẹ tôi đã ghi lại. Là bởi vì nghi lễ kế thừa thất bại nên bị phá bỏ. Lễ thừa kế là gì? Nếu thất bại thì phải phá bỏ, vậy sao lại không phá bỏ tôi? Cổ họng tôi cứng lên, vội lật sang trang cuối cùng. Ngày 7 tháng 2 năm 2023, lần mang thai thứ 3, chỉ số phôi thai cao. Ngày 10 tháng 12 năm 2023, em bé Si chào đời, giới tính nữ. Ngày 11 tháng 12 năm 2024, nghi lễ kế thừa sẵn sàng. Hiển nhiên em gái chính là em bé Si. Hôm nay là sinh nhật đầu tiên của nó. Nói cách khác, cái gọi là nghi lễ kế thừa sắp bắt đầu rồi. Nếu như thất bại, em gái sẽ bị tiêu diệt sao? Vậy còn tôi thì sao? Nghĩ đến đây, tôi không dám tiếp tục nghĩ nữa, lập tức đứng dậy chạy ra khỏi phòng. Ngôi nhà này tôi không thể tiếp tục sống nữa, nếu không tôi nhất định sẽ chết. Thế nhưng lúc tôi muốn chạy thật nhanh xuống cầu thang, tôi lập tức bị cảnh tượng trước mắt làm cho sợ hãi đứng hình tại chỗ. Chỉ thấy trong cầu thang, khắp nơi đều rải rác các bộ phận cơ thể người. Cứ như thể một đống gỗ xây dựng bị vỡ vụn ra vậy. Và trước mặt tôi là một cái đầu người phát sáng. Khuôn mặt đó tôi không thể quen thuộc hơn. Là mẹ à? Chẳng lẽ mẹ đã chết rồi sao? Chẳng lẽ bà ấy đã bị phân tán rồi sao? Tôi hoàn toàn sợ hãi. Tôi choàng váng đứng im tại chỗ, còn không nhớ đến việc hét lên. Nhưng lúc này, một tiếng khóc quen thuộc phát ra từ đầu cầu thang. Khuôn mặt của một em bé từ từ xuất hiện từ góc trên của cầu thang. Là em gái tôi, Đoàn Đoàn. Thấy tôi, em gái tôi ngừng khóc, con bé vụng về bò về phía tôi. Tôi không dám nghĩ nhiều, bế em gái lên rồi quay người tiếp tục chạy xuống dưới. Nhưng lúc này phía sau lại có một giọng nói. Lạc Lạc, mau đưa Đoàn Đoàn cho bố. Là bố. Lúc này ông đang đứng ở đầu cầu thang, nhìn tôi với vẻ mặt đầy lo lắng. Lạc Lạc, bố vốn định không muốn để con biết những chuyện này. Ông ấy vừa nói vừa chỉ vào những mảnh cơ thể trên mặt đất. Nhưng giờ con đều đã thấy rồi.
Mẹ con là quái vật, bà ấy muốn giết chúng ta. Mấy năm nay bố cứ cảm giác bà ấy có gì đó không ổn. Vừa rồi dưới sự chỉ dẫn của cao nhân, bố mới tìm được cách rớt chớt bà ấy. Em gái con cũng có vấn đề, con mau đưa em cho bố. Chỉ có xử lý bà ấy thì chúng ta mới có thể sống. Ông ấy vừa nói vừa tiến lại gần tôi. Tôi nhìn vào mắt bố mà không hề có chút do dự. Tôi dùng hết sức lực đá vào đầu gối ông ấy. Bố không có phòng bị la lớn ngã xuống đất. Tôi mặc kệ tất cả ông đoàn đoàn chạy xuống dưới lầu. Những lời bố nói tôi không tin một chút nào. Trong phòng ngủ, rõ ràng tôi nhìn thấy cái cây bị tôi đổ sữa vào vẫn tươi mà giờ đã khô héo rồi. Điều này cho thấy trong sữa có độc. Mẹ tôi quả thực là quái vật. Nhưng điều đáng sợ hơn là cái người mà tôi gọi là bố. Người muốn giết tôi là ông ấy sao? Tôi nhanh chóng chạy ra khỏi tòa chung cư. Nhưng tôi vừa bước ra khỏi cửa, Đoàn Đoàn trong vòng tay đột nhiên cất tiếng nói: "Cảm ơn Lạc Lạc, kế thừa thành công rồi." Đây là giọng của mẹ. Đã đến lúc ra nói tất cả sự thật rồi. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Điều tôi hối tiếc nhất trong đời chính là bỏ qua lệnh cấm phong tỏa núi. Mặc dù bảng thông báo ở lối và nói rõ ràng không được vượt qua vạch vàng, tôi vẫn bước vào ngọn núi này. Đi lên con đường leo núi kỳ lạ này, tôi luôn cảm thấy có ai đó đang theo dõi mình. Nhưng mỗi khi tôi nhìn lại, phía sau luôn không có gì. Có rất nhiều bảng hiệu trên đường leo núi. Họ liên tục nhắc nhở tôi không được âm thầm để bước đi, đừng quay lại. Nhưng tôi vẫn không thể không nhìn lại, bởi vì tôi chắc chắn phải có cái gì đó ở phía sau tôi. Con đường leo núi này thật kỳ lạ. Rõ ràng là một con đường thẳng. Tôi luôn quay lại cùng một nơi. Mặc dù con đường này chỉ có 10.000 bước ngắn ngủi, khi tôi cảm thấy đã bị lạc trong đó mấy chục ngày rồi. Cũng may bây giờ, cuối cùng tôi đã đến ngã ba cuối cùng trước khi kết thúc. Bên trái là đền thờ. Đi lên là cuối con đường leo núi. Khi tôi đang do dự, hình như tôi nghe thấy ai đó gọi tên tôi ở phía sau. Tôi quay lại và nhìn thấy những câu chuyện kỳ lạ ở Đại Lạc Sơn dành cho khách du lịch. Sau khi lệnh cấm núi được dỡ bỏ, điều tra viên của chúng tôi tìm thấy ghi chú của du khách trên đỉnh núi. Khách du lịch này đã được xác định hoàn toàn mất tích ở núi Đại Lạc. Thực ra lúc đầu, tôi nghi có gì đó không ổn ở đây. Lúc đó tôi đang ở quầy bán vé hỏi giá vé. Một du khách bất ngờ chạy đến quầy bán vé chất vấn. Anh ta tuyên bố khu vực danh lam thắng cảnh tặng miễn phí, hướng dẫn leo núi. Nội dung bên trong lại trống rỗng. Lúc đó làm tôi cảm thấy rất nghi ngờ. Người bán vé thậm chí còn không kiểm tra cái gọi là hướng dẫn leo núi có thực sự trống không. Anh ta trực tiếp trả lại tiền vé cho khách du lịch này. Được thúc đẩy bởi sự tò mò, tôi thuận tay cầm cuốn hướng dẫn leo núi kia lên. Sau khi mở trang bìa hơi kỳ lạ đó, tôi mới phát hiện ra nội dung trong hướng dẫn sử dụng rõ ràng rất phong phú. Anh ấy đề xuất một số tuyến đường leo núi khác nhau. Mỗi trang web cụ thể cũng rất chi tiết. Nhưng vấn đề cần chú ý cũng rất rõ ràng. Nhưng có một điều kỳ lạ. Tất cả các tuyến đường được đề xuất trong hướng dẫn leo núi, điểm kết thúc của họ dường như đã bị bôi đen. Nhưng bên dưới hướng dẫn sử dụng có hướng dẫn. Đây chỉ là login thôi. Ở trang cuối cùng của hướng dẫn leo núi, có một câu nói khiến tôi chú ý. Sách hướng dẫn sử dụng mực đặc biệt. Nếu người khác tuyên bố quyển sổ tay này trống không thì đừng ngại. Lúc đó tôi không nghĩ nhiều về chuyện này. Thế là tiếp tục hỏi về vé. Người bán vé nói với tôi rằng khu vực danh lam thắng cảnh hoàn toàn miễn phí. Nếu cần, hướng dẫn viên du lịch có thể sắp xếp xe buýt tham quan. Xe buýt tham quan có thể trực tiếp đưa khách du lịch gửi đến điểm xuất phát của đường leo núi. Thế là tôi lên một trong số chúng. Khi xe buýt tham quan chuẩn bị rời đi, tôi nghe thấy vài người địa phương nói chuyện. Hình như họ đang nói về đền thờ trên núi và những thứ như đỉnh núi. Thật kỳ lạ khi một địa điểm nổi tiếng như vậy, tôi không thấy nhiều người trên đường đi. Không lâu, xe buýt tham quan đã đến điểm xuất phát của con đường leo núi. Đây là nước hồ trên núi, uống thì tốt cho sức khỏe. Tôi nhớ lúc đó tài xế nói với tôi như vậy. Hắn nhỏ một ly nước để trước mặt tôi. Nhưng vì tự mang theo nước, tôi lịch sự từ chối, tài xế không nói gì nhiều. Sau đó tôi đến cổng leo núi, gặp phải bảng cảnh báo cấm leo núi. Đó có thể là cơ hội duy nhất để tôi tự cứu mình. Nhưng lúc đó tôi không hiểu ý nghĩa của nó. Nội dung trên bảng hiệu thật kỳ lạ. Một vì lý do quản lý khu vực danh lam thắng cảnh, đường mòn lên núi Đại Lạc Sơn đã tạm thời đóng cửa. Vui lòng không vượt qua vạch vàng và quay lại đường cũ. 2. Nếu bạn không thể quay lại do mất phương hướng hoặc các trường hợp khác, không thể quay lại đường cũ, vui lòng liên hệ với nhân viên trực. 3. Nếu bạn không thể liên hệ với nhân viên trực vì lý do đặc biệt, hoặc điện thoại trợ giúp không được kết nối,
Vui lòng đợi 1 canh giờ. Sẽ có nhân viên tuần tra giúp bạn. Hãy chắc chắn rằng bạn không vượt qua vạch vàng. 4. Sau khi xác định chờ đợi hơn 1 giờ, khách du lịch vẫn chưa nhận được sự giúp đỡ, bạn có thể vượt qua vạch vàng. Leo đến đích của con đường mòn. Sẽ có nhân viên ở đó để giúp bạn. 5. Vui lòng mô tả chi tiết cho nhân viên tại điểm đến. Bất kỳ vấn đề nào bạn gặp phải trong quá trình leo núi, chúng tôi sẽ cải thiện. 6. Vui lòng không đếm bước trong khi leo núi. 7. Đừng quay đầu lại. Chuyện kỳ lạ ở Đại Lạc Sơn dành cho khách du lịch 2. Hồ nước Lòng Âm nằm trên sườn núi Đại Lạc Sơn khoảng 4.800 bước. Nó rộng khoảng 15 mét, sâu 100 mét. Trong truyền thuyết, thần núi ở Đại Lạc Sơn là một con rồng khổng lồ, do đó có tên như vậy. Theo truyền thuyết, nếu bất cứ ai bị lạc trong dãy núi lớn, xuất hiện ảo giác thời gian hoặc cảm giác bị người khác theo dõi, có thể uống ngụm nước hồ bơi này. Nghi ngờ núi thần phải có người. Đã vào núi Đại Lạc được 100 bước, đã vào đường mòn. Vì lý do quản lý, nhân viên trực sẽ không chấp nhận yêu cầu của bạn. Hy vọng nhận được sự thông cảm của bạn. 2. Phía trước có điểm bán hàng tự động. Hoạt động hiện tại, bạn có thể nhận quà lưu niệm đi bộ leo núi miễn phí. 3. Đừng âm thầm đếm bước. 4. Đừng quay lại. Khoảng 100 bước leo núi. Tôi đang ở trên một cái cây bên đường, tìm thấy tấm bảng gỗ hoàn toàn mới này. Trên bảng nhắc tôi đi thêm 600 bước nữa là có thể nhận quà. Thật kỳ lạ, bởi vì ở cùng một chỗ có một bảng thông báo kim loại mới. Và trên bảng nói với tôi, ban quản lý không thiết lập bất kỳ điểm thu hoạch nào trên đường đi. Nếu có phát hiện cần báo cáo cho nhân viên điều hành. Tại sao những bảng thông báo này tự mâu thuẫn? Với những nghi ngờ như vậy, tôi tiếp tục đi. Ở vị trí không xa lắm, tôi tìm thấy một bàn quà tặng. Trên đó đặt một số trang phục, không có nhân viên xung quanh ba lô quà tặng. Tôi tiện tay nhận một bản và mở ra. Bên trong là thức ăn, đồ uống và bộ dụng cụ. Trong ba lô còn có một tờ giấy, trong đó nhắc tôi không bao giờ ăn thức ăn trong ba lô. Phong cảnh núi Đại Lạc thật sự rất đẹp. Khách du lịch cũng không nhiều, tôi đã tận hưởng tất cả trên đường đi. Ban đầu tôi không hiểu tại sao bảng thông báo cấm khách du lịch vào Đại Lạc Sơn, cho đến khi tôi gặp những người dân làng kỳ lạ đó. Lúc đó tôi đang nghỉ ngơi trong rừng cách đường leo núi không xa. Mấy người đàn ông trung niên từ trên núi đi xuống. Nhìn xem, họ ăn mặc như người bản xứ ở núi Đại Lạc. Thế là tôi cầm cuốn hướng dẫn leo núi. Tôi muốn hỏi họ tôi đang ở đâu. Nhưng sau khi những người dân làng này nhìn thấy tôi, trông rất bối rối. Họ không để ý đến câu hỏi của tôi. Ngoài việc tự giới thiệu mình là dân làng ở làng Đại Lạc, họ cứ lặp đi lặp lại câu nói đó. Nhất định phải đi đến đền thờ núi ở đích. Nhất định phải đi đến đền thờ núi ở đích. Đừng quay đầu lại, đừng quay đầu lại. Nói xong mấy người dân làng kia liền vội vã đi qua bên cạnh tôi. Lạ thật, có đường leo núi tốt không đi? Tại sao họ lại ở trong rừng? Tiến lên khó khăn. Không nghĩ nhiều, tôi quay lại đường leo núi và tiếp tục đi lên. Sau đó tôi phát hiện ra tấm bảng kim loại mới đó. Trong khoảnh khắc đó, cơ thể tôi đột nhiên xuất hiện một chút ý nghĩ. Nội dung phía trước bảng thông báo vẫn rất bình thường. Trên đó nhắc tôi đã đi được 2.000 bước trên đường leo núi rồi. Nhưng nội dung cuối cùng của bảng thông báo vẫn khiến tôi cảm thấy một chút sợ hãi. Tất cả dân làng ở làng Đại Lạc đã được di rời. Nếu trên đường leo núi gặp bất cứ ai tự xưng người khả nghi của dân làng Đại Lạc, xin đừng tin, tránh xa càng sớm càng tốt. Sau đó liên hệ với nhân viên trực, nghi đến những người lạ vừa gặp. Tôi nhanh chóng lấy điện thoại di động ra để liên lạc với nhân viên điều hành. Nhưng điện thoại ở đây, một chút tín hiệu cũng không còn nữa. Vì vậy, tôi chỉ có thể tạm thời ghi lại số này. Lúc này, tôi chợt nhận ra một điều kỳ lạ. Bảng thông báo ở cổng leo núi trước đó chắc cũng có điện thoại của nhân viên làm nhiệm vụ, nhưng tôi nhớ đó là số ngựa. Và bây giờ đây là một số điện thoại di động hoàn toàn mới. Đây càng có nhiều thứ kỳ lạ bắt đầu xếp chồng lên nhau. Tại sao số điện thoại di động của nhân viên làm nhiệm vụ không giống nhau? Làng Đại Lạc đã chuyển đi rồi. Vậy người dân làng tôi vừa gặp là ai? Trên đường đi bắt đầu nghĩ đến những vấn đề này. Vô tình tôi đã đến ngã ba đường đó. Vị trí nổi bật có một cái cây ở ngã ba đường, có một bảng thông báo bằng gỗ cũ. Thật kỳ lạ, chữ trên bảng thông báo, mức độ rõ ràng của họ không giống nhau. Mỗi đoạn văn nó nên được thêm vào các thời điểm khác nhau. Bạn đã thực hiện 2.400 bước rồi. Chào mừng bạn đến với làng Đại Lạc qua con đường bên trái.
Ở đây bạn có thể tận hưởng niềm vui nông trại thuần túy. Các vị dân làng biết được thông báo khu vực danh lam thắng cảnh để phối hợp với quản lý khu vực danh lam thắng cảnh. Đừng giao tiếp quá nhiều với khách du lịch trong chuyến tham quan. Nếu xảy ra tình huống sau, vui lòng trở về làng sau khi làm sạch cơ thể ở Long Nham Đàm. 1. Đã từng mất phương hướng. 2. Gặp qua không quen biết dân làng. 3. Cảm thấy bị theo dõi. Khách du lịch thân mến, do nhu cầu quản lý khu vực danh lam thắng cảnh, đường vào làng Đại Lạc đã bị phong tỏa. Nhân viên trực và dân làng đã bị từ chối vào núi Đại Lạc Sơn. Nếu bạn nhầm vào đây, bạn có thể thử lửa để thắp sáng ngọn đuốc bên dưới thông báo. Dân làng ở làng Đại Lạc có thể giúp bạn. Xin đừng ở đây quá 1 giờ. Đừng tin ai cả. Đánh giá từ nội dung của bảng thông báo bằng gỗ này, làng Đại Lạc rõ ràng vẫn còn người sống ở đây. Tại sao thẻ kim loại trước đó lại nói là họ đã chuyển đi rồi? Lúc này suy nghĩ của tôi bắt đầu trở nên rối loạn. Một cảm giác rất kỳ lạ đột nhiên chiếm lấy cơ thể tôi. Trong khoảnh khắc đó, tôi dường như nghe thấy một giọng nói. Giọng nói đó ở phía sau gọi tên tôi. Tôi quay lại, nhưng không có gì ở phía sau. Chỉ có một con đường leo núi không thể nhìn thấy đâu. Cũng trong khoảnh khắc đó, tôi chợt nhận ra một chuyện. Sao con đường leo núi này chỉ còn lại một mình tôi? Bí ẩn núi Đại Lạc, chương 3, du khách. Khoảng 2.400 bước trên đường leo núi. Suy nghĩ của tôi bỗng nhiên trở nên hỗn loạn. Một cảm giác bất an ngày càng tăng, bắt đầu chiếm lấy cơ thể tôi. Gian hàng đó rõ ràng là cách đó không xa. Nhưng cho dù tôi đi bao lâu, nhưng vẫn không thể đến gần hắn. Lúc này điện thoại cũng hết pin rồi. Tôi đã ở trên con đường leo núi này rồi, đi nhiều ngày rồi, nhưng đêm tối vẫn chưa đến. Đôi khi tôi còn bị ảo giác. Khi tôi nhìn lại, tôi sẽ thấy một khách sạn lạ. Nó giống như có một loại ma thuật đang gọi tôi đến đó. Thời gian và không gian ở đây thật sự đã hoàn toàn bị biến dạng rồi. Trong khoảnh khắc đó, tôi nhận ra một điều. Tôi hoàn toàn lạc lối ở dãy núi Đại Lạc. Phải có vấn đề ở đây. Tôi đã cố gắng quay lại nhiều lần, nhưng nó không có tác dụng. Rõ ràng là một con đường thẳng. Tôi sẽ trở lại cùng một nơi. Đồ ăn chuẩn bị cho leo núi cũng hết rồi. Tôi phải mở túi quà ra. Mặc dù ghi chủ đó nhắc nhở tôi đừng bao giờ ăn những thực phẩm này, nhưng tôi không thể quan tâm nhiều như vậy nữa. Thức ăn có vị rất bình thường, không có gì bất thường cả. Chỉ là những suy nghĩ vốn đã hỗn loạn, nó dường như trở nên nghiêm trọng hơn. Không lâu sau đó, tôi đã đến gian hàng đó. Trên cột của Vọng Lâu, tôi đã nhìn thấy thông báo trên tờ giấy đó. Có vẻ như nó mới đăng lên. Bạn đã thực hiện 3.300 bước. Phía trước 1.500 bước là Long Nham Đàm. Hồ Long Nham đã đóng cửa. Xin nhân viên làm nhiệm vụ ngăn lại, hành khách muốn vào chơi. Nhưng phù hợp với các trường hợp sau, có thể hướng dẫn khách du lịch vào Hồ Long Nham để rửa mặt. 1. Du khách tuyên bố đã bị lạc. 2. Cảm giác về khoảng cách và thời gian của khách có du lịch. Có cảm giác sai lệch. 3. Khách du lịch khẳng định bị theo dõi. Cuối ghi chú có dòng chữ. Chắc là phía sau bị ai đó dùng bút thêm vào. Bởi vì thật sự quá mệt mỏi, tôi quyết định nghỉ ngơi một thời gian ngắn trong gian hàng. Trên một cái bàn đá ở gian hàng, có một ghi chú lạ. Chắc là do một khách du lịch để lại. Nội dung của ghi chú đã bị cắt xén rồi. Câu duy nhất còn nguyên vẹn, vẫn nhắc nhở tôi đừng quay đầu lại. Sau đó tôi đến Long Ngâm Đàm, nơi cuối cùng tôi cũng gặp được người khác. Từ cách ăn mặc, chắc anh ta là nhân viên của khu vực danh lam thắng cảnh. Tôi nhanh chóng chạy về phía hắn, muốn nhờ nhân viên này giúp đỡ. Chuyện gì với ngọn núi này vậy? Làm sao tôi có thể xuống núi? Tôi hỏi anh ta. Nhưng điều làm tôi ngạc nhiên là nhân viên này dường như đối với tôi có một cảm giác sợ hãi không thể giải thích được. Hắn cố ý giữ khoảng cách với tôi. Nhân viên đó không trả lời câu hỏi của tôi, chỉ cần nhắc tôi quay lại đường leo núi và tiếp tục đi lên. Sẽ có người giúp đỡ ở điểm cuối. Lúc này tôi bỏ qua bên cạnh Long Ngâm Đàm bảng thông báo kim loại cắm trên mặt đất. Nhưng dấu hiệu mâu thuẫn này làm cho tâm trí tôi dần trở nên điên cuồng. Tôi không biết có nên uống nước ở đây không, nhưng có lẽ tôi nên lắng nghe nhân viên đó. Trở lại đường mòn leo núi và đi lên đến đích. Khách sạn bí ẩn. Hắn có một loại ma thuật đáng sợ. Tôi cảm thấy nó đang thu hút tôi. Đó sẽ là cuộc sống của tôi, điểm cuối của cuộc đời. Mấy ngày nay tôi luôn gặp cùng một cơn ác mộng.
Kể từ khi tôi bước vào làng Đại Lạc, tôi cảm thấy như mình đã bị lạc ở đây mấy chục ngày rồi. Nhưng bây giờ tôi chỉ còn cách vạch đích 2.800 bước. Ở vị trí này, tôi tìm thấy một cái nhìn. Hang động rất cổ xưa. Từ bảng hiệu kim loại ở lối vào, tên của hang động này hẳn là hang Long Khẩu. Có vẻ như trong quá khứ, có một số vụ mất tích ở đây. Ngoài ra còn có một ghi chú nhỏ trên bảng thông báo, nhắc tôi 2.800 trước phía trước là điểm kết thúc. Sẽ có nhân viên ở đó đón tôi. Mọi thứ điên rồ này cuối cùng cũng sắp kết thúc rồi. Tôi bắt đầu tăng tốc trên đường về đích. Chẳng bao lâu sau tôi đã đến ngã ba đường đó. Ngôi đền đã bị bỏ hoang. Tôi phải đi thêm 800 bước nữa. Ở đó cũng sẽ có nhân viên đón tôi. Điều này thật kỳ lạ. Bởi vì những người dân làng Đại Lạc, họ nhắc nhở tôi nhiều hơn một lần. Kết thúc là ngôi đền trên núi, nhưng những bảng hiệu này chỉ về đích. Rõ ràng là một nơi khác. Khi tôi đang do dự, tôi lại nghe thấy giọng nói đó. Anh ấy đã theo tôi trên đường đi. Giọng nói đó hình như đang gọi tên tôi và thúc đẩy tôi tiến về phía trước. Dưới ảnh hưởng của hắn, tôi thực sự đã đi về đích. Bây giờ cuối cùng tôi đã đến cuối con đường leo núi. Đây là một con đường cụt. Những tàn tích kiến trúc có thể nhìn thấy được bao phủ ở đây. Trong đống đổ nát, tôi tìm thấy một tấm bảng bị hỏng. Nhưng tôi có thể đoán, ban đầu chữ trên đó của nó hẳn là đền thờ trên núi. Ở cuối, có một bảng thông báo kim loại mới. Hắn nói với tôi, sắp có nhân viên đến cứu tôi rồi. Nếu bạn nghe thấy tiếng hét của nhân viên phía sau, nhất định phải quay lại. Sau đó, tôi lại nghe thấy giọng nói quen thuộc đó. Lần này khi tôi nhìn lại, cuối cùng tôi đã tìm ra hắn. Ơn trời, tôi đã được cứu. Chuyện nạn núi Đại Lạc, nhân viên trực. Hang Long Khẩu đến một hang động đá tự nhiên. Nó nằm ở vị trí 7.200 bước đường leo núi Đại Lạc Sơn. Theo truyền thuyết, hang động này không đáy. Một số người từng thâm nhập vào bên trong nó tuyên bố chúng ở sâu trong hang, tìm thấy một số bức tranh tường cổ. Nội dung của bức tranh tường dường như mô tả người đàn ông đầu tiên của làng Đại Lạc nổi loạn chống lại câu chuyện của mình. 2 năm trước, khu vực danh lam thắng cảnh Đại Lạc Sơn được phát triển. Rất nhiều du khách đến chơi ở Đại Lạc Sơn. Họ biến mất một cách bí ẩn sau khi vào hang Long Khẩu. Những người này không bao giờ ra khỏi hang nữa. Đội điều tra bí mật nhanh chóng được thành lập. Đại Lạc Sơn từ đó bắt đầu phong tỏa núi để điều tra sự thật về vụ mất tích của du khách ở núi Đại Lạc. Chúng tôi gửi đi nhiều người kinh nghiệm nhất đối với các nhà điều tra giàu có. Kể từ khi sự cố sở thú xuất hiện, thế giới này dần dần bắt đầu trở nên kỳ lạ. Tôi là nhân viên làm nhiệm vụ ở khu vực danh lam thắng cảnh Đại Lạc Sơn. Nhiệm vụ chính của tôi mỗi ngày, mỗi giờ, đi đến điểm xuất phát của đường leo núi Đại Lạc Sơn để kiểm tra. Nếu vẫn còn khách du lịch ở lại đó, chúng ta cần thuyết phục họ rời đi ngay lập tức. Quy định sổ tay nhân viên Đại Lạc Sơn. Nhiệm vụ này phải được thực hiện bởi 2 nhân viên. Một nhân viên hoàn toàn bị cấm thực hiện nhiệm vụ này. Có một điều tôi vẫn chưa hiểu. Đại Lạc Sơn rõ ràng đã phong tỏa núi lâu như vậy rồi. Tại sao vẫn có một lượng khách du lịch ổn định đến đây? Mấy ngày trước, tôi đang tuần tra định kỳ, tìm thấy một du khách bị mắc kẹt. Nhưng tôi không ngăn cản anh ta, bởi vì đã quá muộn rồi. Khi tôi tìm thấy anh ta, hắn đã vượt qua vạch vàng rồi. Hướng dẫn sử dụng nhân viên. Tất cả nhân viên bị cấm vượt qua vạch vàng. Khách du lịch chỉ cần vượt qua ranh giới đó, chúng ta không thể gọi anh ta nữa. Bất kỳ hành động nào khiến khách du lịch quay lại, tất cả đều bị cấm. Trước đây có một nhân viên xáo phạm quy định này. Sau đó, anh ta bị buộc phải đưa đến cuối con đường leo núi, đó là đền thờ Đại Lạc Sơn. Nghe nói, nhân viên phải được rửa tội bởi thần núi ở đó. Nghe nói mấy năm trước Sơn Miếu chỉ có thể đi bộ đến đó. Sau đó, các nhà đầu tư khu vực danh lam thắng cảnh đã chi rất nhiều tiền để sửa đường. Bây giờ đền thờ trên núi đã có thể lái xe đến đó rồi. Có một chút trong hướng dẫn sử dụng, đó là điều chúng ta phải luôn ghi nhớ. Đó là, một khi có khách du lịch được xác nhận đã vào đường leo núi, vậy chúng ta cần mỗi ngày đến ngôi đền trên đỉnh núi để kiểm tra. Nếu khách du lịch lên đến đỉnh trong vòng 72 giờ, vậy thì chúng ta cần đưa nó ra bên ngoài ngôi đền, hỏi xem chuyện gì đã xảy ra trên đường và ghi lại nó khi khách du lịch đến sau 72 giờ. Vậy tất cả mọi người trong khu vực
phải được sơ tán ngay lập tức. Chúng ta sẽ sẵn sàng chiến đấu ở ngoại 6. Nhưng cho đến nay, những du khách đi vào Đại Lạc Sơn, không ai trong số họ lên đến đỉnh thành công. Tất cả du khách đều mất tích ở dãy núi Đại Lạc. Nói chung, 7 ngày sau khi khách du lịch mất tích, chúng tôi sẽ báo tin họ mất tích, thông báo cho gia đình. Chúng tôi cần đảm bảo gia đình của khách du lịch biết ý nghĩa thực sự của việc mất tích là gì. Một khi gia đình của khách du lịch hiển thị bất kỳ mong muốn đi đến Đại Lạc Sơn, vậy chúng ta cần thông báo cho bộ phận an ninh. Các đồng nghiệp ở đó sẽ xử lý những vấn đề này. Ngoài ra, nếu bất kỳ nhân viên trực nào gặp gỡ thời gian trên nếu không thực hiện theo quy định, trong quy tắc ứng xử của nhân viên, một quy tắc bổ sung sẽ được thêm vào. Đó là trong vòng 7 ngày không được nhìn lại. Khoảng 2 năm trước, chúng tôi nhận được thông báo phong tỏa núi từ khu vực danh lam thắng cảnh Đại Lạc. Lý do cụ thể nghe nói là do sự kiện mất tích xảy ra trước đó. Lúc đó rất nhiều du khách, sau khi vào hang Long Khẩu để chơi, đột nhiên biến mất bên trong. Đội điều tra cho đến nay vẫn chưa tìm ra nguyên nhân khiến họ mất tích. Trong thời gian phong tỏa núi, để đảm bảo cuộc sống hàng ngày của dân làng, tập thể làng đã chuyển đổi trang trại ban đầu, chuyển thành nhà ăn tập thể làng. Tất cả dân làng được chia thành những người ủng hộ, 4 nhóm tuần tra núi và tự do. Và tôi là thành viên của nhóm hỗ trợ. Nhiệm vụ đầu tiên của nhóm hỗ trợ làm 3 bữa ăn một ngày. Tất cả dân làng hàng ngày có thể nhận đồ ăn ở nhà ăn tập thể, nhưng có một điều cần nhớ khi nhận thức ăn. Ông chủ của trang trại ban đầu sẽ làm một phần mỗi ngày, món đặc sản Đại Lạc Sơn. Hắn được đặt ở vị trí dễ thấy nhất trong nhà ăn. Tất cả mọi người đều bị cấm nhận thực phẩm này. Vào một thời điểm cố định trong ngày, sẽ có những người mặc đồng phục màu trắng. Anh ấy sẽ đến nhà ăn đúng giờ để lấy thức ăn này đi. Nghe nói hắn là nhân viên của khách sạn bí ẩn núi Đại Lạc. Quy tắc tập thể làng quy định rõ ràng, tất cả dân làng không thể có bất kỳ hình thức liên lạc nào với người này, nếu không hậu quả sẽ tự chịu. Mỗi ngày, các thành viên của nhóm hỗ trợ còn phải mượn đường mòn Long Ngâm. Hắn dẫn đến Long Ngâm Đàm, một thắng cảnh nổi tiếng ở núi Đại Lạc, tương truyền từ lâu lắm rồi. Thần Long từng đến đây. Bây giờ nó là nguồn nước chính của dân làng. Nhóm hỗ trợ cần lấy nước từ đây mỗi ngày để duy trì nguồn nước đầy đủ cho nhà ăn tập thể. Tất nhiên, nhiệm vụ quan trọng nhất của nhóm hỗ trợ không phải là những thứ này. Nhiệm vụ quan trọng nhất là tuần tra toàn bộ khu vực dưới núi Đại Lạc. Đó là khu vực trước 2.000 bước. Trước khi lên núi, tất cả thành viên đều phải uống một ngụm nước ở Long Ngâm Đàm, nếu không sẽ bị cấm thực hiện nhiệm vụ này. Một điều là tất cả các thành viên của đội tuần tra phải nhớ, đó chính là bất kể tình huống gì cũng không thể bước lên đường mòn leo núi. Tuần tra nhất định chỉ có thể đi theo rìa nhìn thấy được đường mòn mở ra. Nếu có trường hợp đặc biệt cần xuyên qua con đường mòn, phải thông qua, vượt qua đường mòn bằng lối đi bên dưới. Quy định sổ tay tập thể làng, nếu có thành viên trong quá trình tuần tra núi vô tình bước vào đường leo núi mòn, vậy thì chỉ cần ghi lại một điều là có thể tiến về phía trước, đừng quay lại. Tin chắc mình có thể đến được đền thờ trên núi. Chúng tôi thỉnh thoảng gặp nhau khi đi tham quan núi. Nhân viên của các điểm tham quan dưới núi, họ sẽ bổ sung quà tặng gần bàn quà tặng. Chúng tôi được thông báo rằng chúng tôi có thể nhận được một số quà tặng, nhưng những món quà này phải được đặt trong kho tập thể. Có lẽ là mấy ngày trước, tôi và một vài dân làng khi đi tham quan núi đã phát hiện một du khách. Chắc là hắn từ dưới núi tới. Thành thật mà nói, chúng tôi hơi sợ, bởi vì trong tập thể làng có đề cập hãy cẩn thận với những người đi trên đường mòn. Nếu trong quá trình tuần tra núi gặp người đi lên, chúng tôi chỉ cần thông báo nó đi đến đền thờ núi ở đích là được. Chúng ta không thể làm gì khác. Nhưng trường hợp xấu nhất, những người từ trên núi xuống, nếu gặp họ, chúng ta chỉ có thể làm một việc, đó là che giấu bản thân càng sớm càng tốt. Cả nhóm sẽ có một bảng tin. Một số thành viên sẽ viết kinh nghiệm du lịch núi của mình lên đó. Thật kỳ lạ, nội dung trên luôn không liên tục. Tôi không biết những từ này có nghĩa là gì. Tóm lại, xin thần núi phù hộ, hy vọng anh ấy có thể sớm trở lại. Đường leo núi kỳ lạ, đền núi đổ nát, và cái gọi là kết thúc. Tôi đứng trước ngã ba đường, nhưng ký ức rời rạc này, nó thường lướt nhanh trong đầu tôi. Ngoài ra, tôi không còn nhớ gì nữa. Tôi không biết tại sao tôi lại ở đây. Tôi chỉ biết bây giờ tôi là Đại La, một nhân viên của bộ phận vận chuyển khách sạn Đại Lạc Sơn. Nhiệm vụ chính của tôi mỗi ngày, đó là đi đến đền thờ trên núi Đại Lạc Sơn. Tôi cần quan sát những đường vân trên bức tường.
Hướng dẫn sử dụng nhân viên. Nếu ở đền thờ Đại Lạc Sơn gặp gỡ khách du lịch lên đỉnh, nhiệm vụ này phải chấm dứt ngay lập tức. Nhưng sự thật là tôi chưa bao giờ gặp phải tình huống này. Sau khi ghi lại kết cấu, tôi cần đến phòng giải trí của khách sạn. Nói thật đi, tôi luôn sợ phải đến nơi đó. Bởi vì bầu không khí của bộ phận giải trí thật sự rất kỳ lạ. Toàn bộ phòng giải trí rất tối, đen màu đỏ. Nhân viên cũng mặc quần áo lao động màu đỏ. Mỗi lần tôi đến đó, họ không bao giờ để ý đến tôi, chỉ cúi đầu thôi. Bộ phận giải trí của khách sạn đã lâu rồi không tiếp khách du lịch, cho nên tôi cũng không biết họ làm gì ở đó mỗi ngày. Có một chuyện thật sự rất đáng sợ. Một lần tôi nhìn thấy hai nhân viên của bộ phận giải trí tấn công lẫn nhau. Họ đều bị thương. Đó là khi tôi nhận thấy máu họ chảy ra. Đó là màu vàng. Trên tường của bộ phận giải trí có khắc một số hình chạm khắc. Chúng gần giống với những đường vân trên tượng của ngôi đền trên núi. Chính xác. Và mục đích tôi đến bộ phận giải trí chỉ để duy trì hình dạng của hình chạm khắc ở đó. Thỉnh thoảng chạm khắc đường vân sẽ có sự sai lệch so với đường vân của ngôi đền trên núi. Vậy thì tôi cần sửa chữa kịp thời. Nhưng sổ tay nhân viên có đề cập, nếu khoảng cách giữa các đường vân của hình chạm khắc quá lớn, vậy thì công việc sửa chữa nên tạm dừng ngay lập tức. Mấy ngày trước thôi, tôi đang ở khách sạn, tôi gặp một nhân viên mặc đồng phục màu đen. Tôi hiếm khi gặp phải chuyện như vậy, bởi vì nhân viên của mỗi bộ phận bình thường hầu như không có giao lộ. Thật kỳ lạ, nhân viên này đột nhiên chặn tôi lại. Hắn tự xưng là nhân viên an ninh của khách sạn. Nhưng theo tôi biết, khách sạn Đại Lạc Sơn không có bộ phận an ninh. Hắn không ngừng đuổi theo, hỏi tôi có thấy tôi ở đâu không? Có phải tôi đã đến núi Đại Lạc vào ngày hôm trước không? Tôi không biết anh ta đang nói gì. Tôi cũng không để ý đến anh ta, bởi vì khách sạn có quy định, gặp phải nhân viên mặc đồ đen tự xưng là bộ phận an ninh nên bỏ qua chúng. Tôi chắc là tôi chưa bao giờ gặp anh ta trước đây. Nhân viên khách sạn mặc đồ xám. Tôi chắc là mấy ngày trước, khách du lịch mất tích ở Đại Lạc Sơn là hắn. Nhưng hình như anh ta đã mất hết ký ức. Để điều tra sự thật về vụ mất tích năm đó, chúng tôi cử điều tra viên đi sâu vào khách sạn Đại Lạc Sơn. Cuối cùng, các nhà điều tra đã tìm thấy manh mối quan trọng ở đó. Tôi làm nhiệm vụ ở núi Đại Lạc. Mấy ngày nay tôi nhận được một nhiệm vụ, mở một cuộc điều tra bí mật về khách sạn Đại Lạc Sơn. Theo hướng dẫn sử dụng của nhân viên, khi vào khách sạn Đại Lạc Sơn điều tra, nên thống nhất đổi thành đồng phục màu đen. Và một khi vào bên trong khách sạn Đại Lạc Sơn, bạn phải tự gọi mình là nhân viên an ninh khách sạn. Nhưng điều này thật kỳ lạ, bởi vì mỗi lần khi tôi nói ra nhân viên an ninh của khách sạn, những người ở khách sạn lúc nào cũng tỏ ra ngạc nhiên. Họ không trả lời bất kỳ câu hỏi nào của tôi, rồi vội vàng rời xa tôi. Cảm giác như tôi không tồn tại. Theo quy định, mỗi lần vào khách sạn không quá 1 tiếng, cho nên tiến độ điều tra rất chậm. Nhưng tôi nghĩ tôi đã đến gần nguồn gốc của sự thật. Đầu tiên là vị khách mất tích. Đó là người đã vào núi Đại Lạc mấy ngày trước. Hắn không chỉ xuất hiện ở khách sạn ở Đại Lạc Sơn và trở thành một nhân viên của khách sạn, nhưng khi tôi hỏi anh ấy về những gì anh ấy đã trải qua trong những ngày này, khách du lịch có vẻ bối rối. Rõ ràng hắn đã mất trí nhớ. Tôi biết tôi cần đưa anh ta đi ngay lập tức đánh giá về khách sạn Đại Lạc, nhưng chỉ khi anh ta cần xét nghiệm máu của chúng tôi. Có những con đường dẫn đến những ngọn núi không thể nhìn thấy, có thể vào đường mòn từ cửa sau của bộ phận giải trí. Nhưng do quy định ở đây nhấn mạnh không đi sâu vào bộ phận giải trí, tôi không thể có thêm thông tin về đường mòn. Khách sạn Đại Lạc có 3 con đường bí mật khác. Một cái trực tiếp đến Long Ngân Đàm, một cái có thể đi qua đường Kiến Quốc đến làng Đại Lạc. Ngoài ra còn có một ngôi đền trên núi có thể lên đến đỉnh núi. Trong các cuộc điều tra trước đây, chủ khách sạn không nói gì với chúng tôi. Đã xác định, các món đặc sản của khách sạn Đại Lạc do làng Đại Lạc cung cấp và hầu hết trong số đó đã được gửi đến bộ phận vận chuyển của khu vực danh lam. Về hướng đi tiếp theo của món ăn này, vẫn cần điều tra thêm. Cuối cùng là những nhân viên của bộ phận giải trí. Họ tập trung đông đảo ở bộ phận giải trí. Tất cả nhân viên đều cúi đầu. Tôi có thể chắc chắn, chúng không còn là con người bình thường nữa. Khách sạn không có bộ phận an ninh. Tôi không phải là thành viên ở đây. Tôi có thể đảm bảo, trong quá trình điều tra, tôi đã hoàn toàn tỉnh táo. Vì vậy, bây giờ tôi áp dụng lệnh đóng cửa khách sạn Đại Lạc ngay lập tức và mở một cuộc điều tra toàn diện về nó. Khoảng 2 năm trước, khu vực danh lam thắng cảnh núi Đại Lạc được phát triển. Không lâu sau khi từ trước, đã xảy ra nhiều vụ mất tích ở Đại Lạc Sơn.
Khu vực này nhanh chóng bị đóng cửa. Những người được gọi là điều tra viên cũng đã đến đây. Thông thường, trong thời gian phong tỏa núi chắc là không có khách du lịch nào đến chơi. Nhưng tình hình thực tế lại không như tưởng tượng. Thông qua khảo sát nhân viên khu vực danh lam thắng cảnh, tôi nghĩ chúng ta đã biết rồi, rốt cuộc là ai đang giúp hắn tìm xuống Đại Lạc Sơn. Tôi là một nhân viên của phòng bán vé ở khu vực danh lam thắng cảnh Đại Lạc Sơn. Mặc dù bây giờ là thời gian phong tỏa núi, nhưng tôi được bảo rằng tôi vẫn phải giữ vững vị trí của mình. Thật kỳ lạ, núi Đại Lạc đã phong tỏa núi được 2 năm rồi, nhưng vẫn có khách du lịch liên tục đến đây. Công việc chính của tôi, khi khách du lịch đến hỏi giá vé, mua cho họ một bản hướng dẫn leo núi Đại Lạc Sơn. Nếu khách du lịch không muốn, bạn có thể tặng miễn phí, sổ tay nhân viên cho chúng tôi biết. Nếu có khách du lịch tuyên bố nội dung hướng dẫn sử dụng trống, chúng tôi không cần kiểm tra gì cả. Đã thanh toán tiền trực tiếp tiến hành hoàn tiền là được. Nếu khách du lịch có thể tìm thấy nội dung trong hướng dẫn leo núi, vậy thì tôi cần nói với anh ta. Khu vực danh lam thắng cảnh có xe buýt du lịch có thể đưa anh ta đến đầu đường leo núi. Mỗi nhân viên bán hàng cần đảm bảo du khách có thể thuận lợi đến điểm xuất phát của đường mòn leo núi, thay vì thông qua các phương tiện khác đến ngôi đền trên núi trên đỉnh núi. Thỉnh thoảng tôi sẽ gặp phải tình huống bán hết sách hướng dẫn leo núi. Theo quy định, tôi hy vọng lập tức uống một ngụm nước tích tụ. Đúng rồi, nước tích tụ từ nước uống là do bộ phận vận chuyển của khu vực danh lam thắng cảnh. Mỗi ngày họ đều đến Long Ngâm Đàm lấy nước. Nước ở Long Ngâm Đàm, ngoài việc bổ sung nguồn nước cho khu vực danh lam thắng cảnh, cũng sẽ được sử dụng để làm đồ uống chức năng mà nhân viên thường xuyên uống. Ngoài ra, công việc cập nhật bảng thông báo đường mòn leo núi Đại Lạc Sơn cũng do bộ phận vận chuyển phụ trách. Bảng hiệu kim loại trên đường leo núi thường bị hư hỏng vô cớ. Đồng nghiệp trong bộ phận vận chuyển chúng cần được thay thế thường xuyên. Đôi khi nhân viên của Đại Lạc Sơn sẽ gửi đến một số món ăn đặc sản của làng Đại Lạc. Đồng nghiệp trong bộ phận vận chuyển sẽ chuyển một phần cho phòng vé. Chúng ta cần tìm cách để lấy những đặc sản này bán cho khách du lịch. Ngoài ra còn có một số món ăn đặc biệt, nó sẽ được tặng cho khách du lịch như một món quà lưu niệm leo núi. Vị trí phát quà lưu niệm có lẽ là ở vị trí leo núi đến khoảng 700 bước. Họ cũng là đồng nghiệp của bộ phận vận chuyển, bổ sung thường xuyên. Tôi hiếm khi gặp bộ phận an ninh và các đồng nghiệp trong bộ phận trực. Ông chủ cũng thường nói với chúng tôi, cố gắng không giao tiếp với họ. Chúng tôi chỉ chịu trách nhiệm với khách du lịch. Mặc dù công việc của mỗi bộ phận là khác nhau, nhưng tất cả chúng ta cần chú ý một điều. Đó là, trước khi đi làm nhất định phải uống một ly đồ uống chức năng. Bởi vì các nhà điều tra có manh mối, điều tra khách sạn Đại Lạc đã triển khai đầy đủ. Sự thật về vụ mất tích 2 năm trước sắp được làm sáng tỏ. Chúng tôi xác định núi Đại Lạc đã bị hắn làm ô nhiễm hoàn toàn. Tất cả nhân viên phải được kiểm soát. Chúng ta không thể để anh ta vào thế giới thực. Ngày càng có nhiều bằng chứng cho thấy sức mạnh của hắn càng ngày càng mạnh. Các khu vực bị ô nhiễm đang gia tăng nhanh chóng. Khách sạn Đại Lạc đã đóng cửa hoàn toàn. Hôm nay tổ chức chính thức điều tra khách sạn Đại Lạc. Tất cả nhân viên khách sạn đã được kiểm soát chặt chẽ. Chúng ta cần xét nghiệm máu. Trước đó, tất cả nhân viên không được rời đi. Hôm nay bộ phận phân công đã thiết lập một tuyến phòng thủ xung quanh khách sạn. Có vẻ thế, kết quả xét nghiệm có vẻ không lý tưởng. Về cơ bản chúng tôi đã xác định rất nhiều nhân viên ở khách sạn Đại Lạc đó là những người mất tích một cách bí ẩn. Mọi thứ bắt đầu trở nên nghiêm trọng hơn. Phạn 6 phát hiện đã được mở rộng. Ngay cả những người xung quanh khách sạn Đại Lạc, ngay cả các nhà điều tra vào khách sạn Đại Lạc cũng cần kiểm tra và cách ly. Thật không may, chỉ vài ngày trước, tôi từng vào khách sạn Đại Lạc. Nhân viên điều tra vào khách sạn Đại Lạc Sơn, tất cả đều bị nhiễm, kể cả bản thân tôi. Không lâu, tổ chức đã gửi chúng tôi đến đền thờ núi Đại Lạc Sơn. Người ta nói rằng chúng ta cần được rửa tội ở đó. Sau khi vào bên trong đền thờ, tôi tìm thấy có những nhân viên mặc nhiều màu sắc khác nhau. Một là đồng phục vàng, còn lại là đồng phục màu trắng. Tổ chức để chúng tôi tự chọn chấp nhận lễ rửa tội của ai. Tôi và một số bạn chọn màu vàng. Nhân viên ra hiệu, tôi thắp nến cho tượng thần và thành kính cầu nguyện với nó. Và những người chọn đồng phục màu trắng, tôi thấy những người đó yêu cầu bạn đồng hành ăn một phần đặc sản Đại Lạc Sơn. Thông báo tổ chức hôm nay, nhân viên chọn lễ rửa tội vàng được cách ly. Cuối cùng tôi có thể trở lại làm việc. Nhưng những người chọn màu trắng không may mắn như vậy. Nhiều người trong số họ đã hoàn toàn phát điên. Nghe nói hôm qua có mấy người áo trắng
mất kiểm soát. Những người này không có lựa chọn chạy trốn. Thay vào đó, tất cả đều chạy như điên lên núi. Điểm khởi đầu không nhìn thấy, ban điều hành không thể ngăn cản họ. Hôm nay là ngày thứ 10 khách sạn Đại Lạc Sơn bị đóng cửa. Cái chết đầu tiên trong khách sạn. Nạn nhân được cho là một nhân viên ở quầy lễ tân của khách sạn. Ngày càng có nhiều cái chết xuất hiện. Đầu tiên là nhân viên ở quầy lễ tân, sau đó là phòng ăn, cuối cùng là bộ phận vận chuyển. Bây giờ chúng ta cần đến đó. Đồ chơi trong hàng rào để anh ta xử lý. Cuộc chiến của chúng ta với hắn chỉ mới bắt đầu. Toàn bộ khách sạn Đại Lạc. Hôm nay hắn xuất hiện. Hắn đến phòng giải trí của khách sạn. Thật kỳ lạ khi những nhân viên giải trí này tổ chức tuyên bố dỡ bỏ cách ly khách sạn Đại Lạc Sơn. 3 tiếng sau, sách cổ xung quanh Đại Lạc. Nội dung cụ thể là có một truyền thuyết lâu đời về anh ta và làm họ lạc lối. Hắn sẽ dụ những người vô tội vào Đại Lạc Sơn. Theo sách cổ, bây giờ về cơ bản chỉ còn lại nhân viên của bị hắn dụ dỗ sẽ xuất hiện. Những người này không có ngoại lệ, sẽ được tạo ra đi từ một tuyến đường cụ thể. Sự thôi thúc vô thức để vào Đại Lạc Sơn và đi theo một tuyến đường cụ thể. Trong hầu hết các trường hợp dường như không bị ảnh hưởng bởi sự kiện đóng cửa. Họ sẽ vô thức đi vào Đại Lạc Sơn và trở thành người hầu của ngài. Ảo ảnh theo dõi. Để hoàn toàn vượt qua sự biến dạng nhận thức, chỉ có rất ít người có thể dựa vào ý chí của mình. Một con người bí ẩn đến thăm Đại Lạc Sơn. Anh ta dường như có khả năng chống lại sự biến dạng nhận thức. Người đầu tiên và cũng là cuối cùng đã đánh bại hắn. Nhưng người đàn ông bí ẩn cũng chìm vào giấc ngủ. Dưới sự dẫn dắt của người đàn ông bí ẩn này, những người đầu tiên ở làng Đại Lạc gọi nó là thần núi và xây dựng một ngôi đền trên núi để họ có thể cúng bái. Những người đầu tiên muốn làm cho làng Đại Lạc để tưởng nhớ người đàn ông bí ẩn này món ăn đặc biệt tế thần núi, để giữ yên bình ở Đại Lạc mãi mãi, loại bỏ ảnh hưởng bất thường của anh ta và những người của anh ta bị trừng phạt. Đối với khu vực danh lam thắng cảnh núi Đại Lạc, cuộc điều tra của ông chủ đằng sau hậu trường đã được triển khai đầy đủ. Nhân viên điều tra của chúng tôi đang ở nhà anh ta. Tìm thấy cái này, không bao giờ rời đi. Cuốn sách ghi lại truyền thuyết của làng Đại Lạc bị nhốt trong đền thờ núi, trong ngăn kéo. Tất cả những điều này còn phải từ tôi bước vào sở thú kỳ diệu đó. Nó có một thứ ma thuật kỳ lạ đang lôi kéo tôi vào. Lối vào của nó đột nhiên xuất hiện. Có một cuốn nhật ký viết tay của ông chủ khu vực danh lam thắng cảnh. Sau khi vào trong đó, tìm kiếm sự giúp đỡ của nhân viên cửa hàng đồ uống. Vì vậy, tôi phải dựa trên hướng dẫn. Sau khi nghe tiếng gầm của những con sư tử trắng, những người này sẽ vĩnh viễn bị lạc ở Đại Lạc Sơn. Nhưng những điều kỳ lạ, tôi được phép rời sở thú. Họ đưa tôi đến công viên sư tử. Tôi nhanh chóng bị lạc trong đó. Âm thanh đó bắt đầu khi vào sở thú. Hắn cũng không biến mất sau khi rời sở thú. Tôi còn thấy anh ta đang theo tôi. Nó đang ảnh hưởng đến suy nghĩ của tôi. Ban đầu anh ta chỉ thỉnh thoảng xuất hiện. Sau đó, tần số âm thanh xuất hiện ngày càng cao. Tôi có thể cảm thấy anh ấy thì thầm với tôi. Sau khi trốn khỏi sở thú đó, tôi mới phát hiện ra cơ thể của ta đã sắp bị hắn khống chế rồi. Hắn muốn tôi giúp hắn hoàn thành kế hoạch. Thế giới chúng ta đang sống khác sao với những gì chúng ta nhìn thấy trên bề mặt. Dưới ảnh hưởng của hắn, ở đó tôi sẽ giúp anh ta hoàn thành kế hoạch. Niềm tin của nhân loại sắp tan vỡ, chủ nhân sẽ lại đến. Và tôi sẽ bước vào vương quốc vĩnh cửu. Tôi đã thuyết phục những người dân sống xung quanh Đại Lạc Sơn. Đền thờ Đại Lạc Sơn ban đầu nằm xa xôi. Họ đồng ý tôi phát triển khu vực danh lam thắng cảnh Đại Lạc Sơn. Việc xây đường rất khó khăn và xây dựng lại ngôi đền trên núi ở một địa điểm mới. Tôi đã thay đổi cấu trúc của hang Long Khẩu. Tôi đã phải đẩy nó xuống. Trực tiếp đến đền thờ núi mới rồi. Nhiều người già trong làng, hành khách vào bên trong hang Long Khẩu có thể đi qua đường nhỏ, rất chống lại việc di rời đền thờ núi. Họ cho rằng như vậy là không tôn trọng thần núi. Họ đều tin vào truyền thuyết cũ. Tôi đến một nơi gọi là Đại Lạc Sơn. Người trẻ hiện nay không kết thúc khi thật sự đã đi ra. Họ chỉ coi trọng lợi ích trước mắt. Thật buồn cười. Tôi dễ dàng thuyết phục được những người trẻ trong làng. Những người này làm theo yêu cầu của tôi, sửa đổi công thức của món đặc sản Đại Lạc Sơn nguyên bản. Kể từ đó, kế hoạch của hắn sắp thành hiện thực rồi. Tôi biết sức mạnh của người đó đang suy yếu. Dân làng ở núi Đại Lạc rất ít khi đến chùa núi.
Quả nhiên rất nhiều nhà đầu tư phát triển bằng quảng cáo leo núi, món ăn đặc biệt. Tôi thực sự khó tưởng tượng, không quan tâm đến cái gọi là truyền thống, tất cả chỉ để thực hiện kế hoạch của hắn, không bị dẫn dắt lên đỉnh thành công. Khách du lịch có thể thực sự đã thành công, kế hoạch diễn ra tốt đẹp. Sức mạnh của người đó đã suy yếu rất nhiều. Sức mạnh của hắn bắt đầu ảnh hưởng lại Đại Lạc. Sức mạnh của hắn càng ngày càng mạnh. Nhiều du khách bắt đầu mất tích ở dãy núi Đại Lạc. Tổ chức đó đã để ý đến chúng tôi. Nhân viên điều tra của họ bắt đầu tiến vào khu vực danh lam thắng cảnh với số lượng lớn. Không lâu sau vụ mất tích bất thường, bảng thông báo được thiết lập. Nhiều du khách bị thu hút vào Đại Lạc Sơn. Họ vẫn còn muốn sửa chữa tất cả những điều này. Dưới sự dẫn dắt của những thứ này, những người đó tìm thấy tôi trên đường leo núi, cố gắng giúp đỡ khách du lịch bị lạc trên đường mòn leo núi. Sau này chính mình cũng trở thành đồ chơi của hắn. Thật lố bịch. Tôi biết họ sẽ không cầm cự được lâu. Nơi đó hoàn toàn nằm dưới sự kiểm soát của tôi. Sơ tán ra khỏi đường leo núi. Tôi biết tổ chức đó vẫn đang bí mật điều tra tôi. Một số trong số đó trộn vào khu vực danh lam thắng cảnh, có thể đã cải trang thành nhân viên. Bây giờ đã có đủ đồ chơi rồi. Nhưng không còn quan trọng nữa. Những nhân viên tổ chức vô lý này, nó ở trong hàng rào, bị thu hút bởi con mồi giả. Người đó cũng sẽ bị những thứ này. Sức mạnh của chủ nhân đã có thể chạm tới đền thờ trên núi rồi. Có rất nhiều tín đồ trung thành nhất của hắn. Một số tín đồ, chắc chắn rồi. Chủ nhân thực hiện kế hoạch bây giờ chỉ là vấn đề thời gian. Đã trở về với vòng tay của chủ nhân. Những người tổ chức tội nghiệp đó thực sự ảo tưởng. Buồn cười là làm sạch tất cả thông qua sức mạnh của ngôi đền trên núi. Điều này sẽ chỉ làm ra ngày càng nhiều đồ chơi. Họ không biết người đàn ông đó đã thức dậy. Đồ chơi trong hàng rào thành công thu hút sự chú ý của anh ta. Những người đó, hắn rời khỏi ngôi đền trên đỉnh núi. Mục đích thực sự của chủ nhân là đỉnh núi Đại Lạc Sơn. Các nhà điều tra thông minh không biết đó là chìa khóa để thực hiện kế hoạch của chủ nhân. Bắt giữ một lô đồ chơi tinh khiết nhất. Họ không uống nước ở Long Ngâm Đàm và duy trì sức chiến đấu nguyên thủy nhất. Tôi đang ở trong hàng rào. Đây là thời điểm phòng thủ của đền thờ núi yếu nhất. Tôi sẽ leo núi, men theo con đường mòn để chiếm lại ngôi đền núi. Sự xuất hiện của đồ chơi sẽ tăng cường sức mạnh cho chủ nhân. Chúc tôi may mắn. Chúc anh ấy sớm xuống núi. Sau khi phát hiện âm mưu của ông chủ, lập tức phái đi một đội tên mã là Càn Khôn, lực lượng đặc nhiệm ưu tú của quân đội. Ngã ba đường phải đi qua để đến đền thờ thần núi. Chúng tôi dự định phục kích ở đó. Chúng tôi đã đến ngã ba đường. Báo cáo đây là đội Càn Khôn. Tiểu đội đã được lệnh phục kích. Đội đã sẵn sàng phục kích. Mục tiêu vẫn chưa xuất hiện. Một số thành viên trong nhóm được lệnh đến đền thờ theo hướng dẫn. Tất cả nhân viên ở đó đã dừng lại. Chúng tôi đã tìm thấy thay quần áo lao động màu trắng. Một số người trong số họ sau khi tìm thấy thành lập xong rồi, lập tức phát động tấn công. Đội đã rút khỏi đền thờ. Những người này không thể bị thương bởi vũ khí thông thường. Sự bất thường xuất hiện. Anh ta đến ngã ba đường, báo cáo trụ sở. Chúa ơi, cái quái gì vậy? Hắn không còn là con người bình thường nữa. Hình dáng hoàn toàn bị biến dạng. Tiêu diệt hắn. Tấn công ngay. Tôi ra lệnh cho đội phản công. Tất cả các phương pháp tấn công đã được chứng minh là không hiệu quả. Nhưng chúng ta không thể cầm cự được lâu. Đội đặc biệt đã không thể chống lại cuộc tấn công của hắn. Báo cáo chúng tôi tổn thất nặng nề. Tôi đã ra lệnh cho những người còn lại rút lui. Một số thành viên trong nhóm đang thực hiện nhiệm vụ theo dõi. Hắn sắp tiến vào đền thờ trên núi rồi. Đội viên chỉ có thể dùng thân thể trì hoãn một trận. Người đó đã xuất hiện. Người đàn ông và sinh vật dị thường ở cổng đền thờ trên núi. Một trận chiến cực kỳ ác liệt đã nổ ra. Người đó lại trở về đền thờ trên núi. Đã xác nhận sinh vật bất thường đã bị tiêu diệt. Nhân viên của ngôi đền đã dừng cuộc tấn công. Sau khi người đàn ông đó đi vào đền thờ, tất cả đều quỳ trước mặt người đàn ông đó theo lệnh của hắn. Cuối cùng anh ấy cũng đến kịp thời. Tất cả nhân viên đều cởi hết quần áo màu trắng. Báo cáo mọi thứ đã trở lại bình thường. Người đó lại rơi vào giấc ngủ sâu. Xác nhận rằng cuộc khủng hoảng đã được dỡ bỏ. Sau khi nói chuyện với đội Càn Khôn, tổ chức đánh giá lại một chỉ số ở Đại Lạc Sơn. Sau khi xác nhận mối đe dọa đã được loại bỏ. Mặc dù Đại La Sơn đã giải quyết thành công trong một thời gian dài, tổ chức tuyên bố chấm dứt phong tỏa núi ở khách sạn Đại Lạc. Nhưng mối đe dọa của thế giới đó đã thay lại trang phục vàng. Cách đây không lâu, tổ chức đã bị đánh bại trong thế giới đó. Rất nhiều thành viên đã chết ở đó.